Kênh Bản tin 24 giờ xin chào các bạn, hãy nhấn đăng ký và like để cập những tin tức mới nhất trong ngày. Chúc các bạn có những giây phút thư giãn vui vẻ. Vụ bay lắc trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương Y, bắt giam y tá và hộ lý. Hai cán bộ của Bệnh viện Tâm thần Trung ương Y bị khởi tố, bắt giam về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Liên quan đến vụ bay lắc trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương Y, ngày 8 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, PC04, Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Minh Huệ, y tá và bà Bùi Thị Hạt, nhân viên hộ lý, cán bộ khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, Bệnh viện Tâm thần Trung ương Y. Bà Nguyễn Thị Minh Huệ và bà Bùi Thị Hạt bị khởi tố, bắt giam để điều tra về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội phê chuẩn. Khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền nơi hai bị can Huệ và Hạt công tác là đơn vị trực tiếp điều trị cho bệnh nhân Nguyễn Xuân Quý, người cầm đầu đường dây buôn bán ma túy, tổ chức bay lắc trong bệnh viện. Trước đó, tháng 4 năm 2021, cơ quan điều tra đã khởi tố 5 đối tượng về các hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Xuân Quý, sinh năm 1983, ở Thanh Trì, Hà Nội; Nguyễn Văn Ngọc, sinh năm 1974, ở Đống Đa, Hà Nội; Nguyễn Trung Nguyên, sinh năm 1983, ở Thường Tín, Hà Nội; Nguyễn Công Thường, sinh năm 1986, ở Thanh Trì, Hà Nội và Lê Hoàng Hải, sinh năm 1995, ở Ba Đình, Hà Nội. Riêng đối tượng Nguyễn Anh Vũ, sinh năm 1986, ở Thường Tín, Hà Nội, kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, Bệnh viện Tâm thần Trung ương Y bị khởi tố về tội không tố giác tội phạm. Theo điều tra ban đầu, tháng 11 năm 2018, Quý vào Bệnh viện Tâm thần Trung ương Y điều trị. Quá trình ở đây, Quý lợi dụng sự buông lỏng trong công tác quản lý của bệnh viện để biến buồng chữa bệnh thành nơi cất giấu, giao dịch mua bán ma túy. Đối tượng đến mua ma túy thường giả danh là người nhà chăm sóc bệnh nhân để thực hiện các giao dịch, khách có nhu cầu mua, bán ma túy sẽ liên lạc với Quý qua điện thoại. Sau đó, Quý chỉ đạo đàn em giao hàng với nhiều phương thức khác nhau. Nguyễn Xuân Quý không trực tiếp giao dịch mà sai đàn em mang hàng đi giao cho khách hoặc hẹn điểm đón hàng là khu vực sân tennis, bãi đỗ xe phía sau khu điều trị trong bệnh viện và ném hàng qua cửa sổ phòng bệnh từ tầng 2 xuống. Quý còn cài cắm Nguyễn Trung Nguyên và Nguyễn Công Thường túc trực tại cổng bệnh viện, ngụy trang là lái xe taxi và xe ôm công nghệ, làm nhiệm vụ cảnh giới và đi giao ma túy cho khách mua. Ngày 20 tháng 3, PC04 đã đột kích phòng bay lắc của Nguyễn Xuân Quý trong bệnh viện, phát hiện và thu giữ hơn 6 kg ma túy. Phúc Lâm. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.